Đàm Tùng Vận đã trao cho Hứa Ngụy Châu một nụ hôn ướt át nồng nàn, cô ấy không hề trì hoãn ước mơ được nhận vào Đại học Bắc Kinh. Chỉ khi chăm chỉ, cô ấy mới có thể trở lại. Mới đây, bộ phim truyền hình được chờ đợi từ lâu, Phố Ma Dương thân yêu, đã bắt đầu trong quá trình chuẩn bị cho bộ phim, với sự tham gia của hai diễn viên chính Hứa Ngụy Châu và Đàm Tùng Vận đã thu hút sự chú ý của đông đảo người hâm mộ. Chắc chắn, khi đa số cư dân mạng nhìn thấy Đàm Tùng Vận và Hứa Ngụy Châu thực hiện cảnh hôn nhau dưới mưa trong 90 giây, họ thậm chí còn nói đùa, chính đạo diễn là người hiểu rõ lòng khán giả nhất. Một số cư dân mạng đã tìm ra những bức ảnh quay cảnh này. Khi cảnh quay này được thực hiện, Hứa Ngụy Châu và Đàm Tùng Vận không chỉ bị ướt trong mưa mà còn vì Hứa Ngụy Châu đã dùng hết sức lực để ôm má Đàm Tùng Vận. Cả hai tay, kết quả là Đàm Tùng Vận lại để lộ khuôn mặt nhỏ nhắn béo ú đặc trưng của mình. Bản thân Đàm Tùng Vận cũng rất tham gia vào bộ phim, chắc hẳn cô đang nhắm mắt chờ đợi nụ hôn từ hoàng tử đến cứu mình. Lúc này, biên tập viên phát hiện ra rằng tôi không phải là người duy nhất yêu thích những cảnh hôn đến vậy, hóa ra ai cũng có niềm yêu thích đặc biệt với những cảnh hôn. Đặc biệt là nụ hôn say đắm giữa Hứa Ngụy Châu và Đàm Tùng Vận. Đánh giá từ những gì đã được tiết lộ cho đến nay, cảnh hôn này không sử dụng tư thế đóng thế hay mượn mà những người nổi tiếng thường sử dụng. Tin rằng đây sẽ là một trận đấu hay. Kỹ năng diễn xuất của họ cũng đã được cải thiện rất nhiều. Khi xem cảnh hôn giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Ngụy Châu hôn nhau dưới mưa 90 giây, người ta không khỏi liên tưởng đến cảnh hôn nhau dưới mưa giữa Xiao Kaiki và Yan Ji-dong trong Diễn viên xin hãy thay thế. Trời cũng đang mưa, có vẻ như các đạo diễn thích quay cảnh hôn dưới mưa hơn. Trước hết, hiệu ứng hình ảnh bị ướt rất bắt mắt. Sẽ tuyệt vời. Ngay cả Lee Chung-ru, người luôn nổi tiếng với những yêu cầu khắt khe, cũng khen ngợi, có vẻ như Yan Ji-dong và Xiao Kaiki rất nghiêm túc trong việc này. Chắc chắn rồi, ngay sau khi Phố Ma Dương thân yêu được phát hành vào tối nay, chủ đề Đàm Tùng Vận đóng vai hiệu trưởng cuối cùng đã trở thành danh sách tìm kiếm nóng. Hóa ra Đàm Tùng Vận của chúng ta không chỉ có kỹ năng đóng cảnh hôn xuất sắc, cũng có trái tim là một cậu học sinh đầy tham vọng. Vì Đàm Tùng Vận rất muốn trở thành học sinh đứng đầu, điều đó có nghĩa là cô ấy chắc chắn đã có một quá khứ học tập đau đớn nào đó mà cô ấy không thể chịu đựng được khi nhìn lại. Chắc hẳn bạn rất tò mò nên người biên tập ở đây đặc biệt giúp bạn chú ý. Hóa ra Đàm Tùng Vận là sinh viên khóa dạy nghề của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh năm 2007, học cùng lớp có Trân Xuông, Trang Ru Win, Trinh Tiên và Can Trinh Di. Đánh giá từ những bức ảnh thời đại học mà cô ấy chụp, vào thời điểm đó, cô ấy đã là một cô gái lập dị. Tôi tin rằng cô ấy sẽ có thể thể hiện xuất sắc nhiều vai trò tương tự trong tương lai. Điều này không thể tách rời khỏi sự chăm chỉ học tập của cô ấy vào thời điểm đó. Thực tế, làng giải trí là nơi thiếu thốn mọi thứ trừ nhan sắc nên chặng đường của Đàm Tùng Vận thực sự không hề dễ dàng. Ngoại hình cũng không phải là tốt nhất, trình độ học vấn cũng không phải là tốt nhất. Cô đã đóng phim từ năm 15 tuổi, ban đầu chỉ là vai phụ trong số các vai phụ. Dù trải qua nhiều khó khăn nhưng điều mà mọi người luôn nhìn thấy chính là nụ cười biểu tượng của cô. Sau những nỗ lực không ngừng, cuối cùng cô đã tỏa sáng với CP của Câng Câng Yêu Hoai. Sau đó, cô từng bước vững vàng và chăm chỉ để một ngày nào đó có thể nổi bật và tồn tại tốt trong làng giải trí. Bộ phim cổ trang thanh xuân có sự tham gia của Hứa Ngụy Châu và Đàm Tùng Vận cuối cùng đã kết thúc trong sự phàn nàn của cư dân mạng. Trước khi bộ phim được phát sóng, có tin đồn rằng cuối cùng nữ chính sẽ cặp kè với nam chính thứ hai từ trên trời xuống, nhưng cốt truyện chỉ có logic và thiết kế nhân vật phải hợp lý, khán giả vẫn có thể chấp nhận cái kết này. Tuy nhiên, ngay khi phần cuối theo yêu cầu của bộ phim này ra mắt, đã chỉ có rất nhiều lời chỉ trích. Trong vở kịch, Mã Tiểu Tiểu do Đàm Tùng Vận thủ vai và Âu Tiểu Kiện do Hứa Ngụy Châu thủ vai là những người yêu nhau thời thơ ấu sống ở phố Ma Yang ở Quảng Châu từ khi còn nhỏ. Phố Ma Yang ở trường trung học,
Âu Tiểu Kiện chọn học sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở để chăm sóc bà ngoại. Sau khi vào học viện cảnh sát, anh bị đuổi học vì bảo vệ bà mình và sau đó đánh nhau. Bề ngoài anh ta là một tên du côn ở phố Mayang, nhưng thực chất anh ta là một đặc vụ ngầm được đồn cảnh sát cử đến để điều tra các vụ buôn lậu. Cậu bé, nhưng Âu Hiểu Hiểu vẫn luôn tin tưởng cậu ấy. Hai người đều có nhau trong lòng, đã ở bên nhau một thời gian, nhưng sự hòa giải của họ không bao giờ kéo dài được lâu, và lần nào họ cũng đi theo hướng xấu vì nhiệm vụ của Âu Tiểu Kiện. Y Đông Đông đã yêu Mã Tiểu Tiểu ngay từ cái nhìn đầu tiên vào ngày đầu tiên anh chuyển đến phố Mayang. Dù biết rằng Mã Tiểu Tiểu thích Âu Tiểu Kiện nhưng anh vẫn sẵn lòng ở bên cạnh Y Đông Đông. Hướng cốt truyện trước đó vẫn bình thường, dù là mối quan hệ giữa ba người hay câu chuyện của mấy gia đình ở phố Mayang thì vẫn rất thú vị, ngoại trừ việc có quá nhiều thứ và không có điểm nhấn, cũng không có gì chính yếu. Lỗi, nhưng tình tiết mấy tập gần đây rất chấn động, Âu Hiểu Kiến vừa quyết định sống một cuộc sống tốt đẹp với Mã Tiểu Tiểu, thoát khỏi mẹ của Mã Tiểu Tiểu, người luôn có thành kiến với anh, rồi vào đồn cảnh sát. Nhiệm vụ bí mật, hai người chia tay và chia tay. Sau đó, anh ta làm đặc vụ ngầm trong nhóm lừa đảo ở phố Mayang và nhiều lần lừa dối những người hàng xóm ở phố Mayang. Mọi nhiệm vụ đến và đi đều nhanh chóng. Anh ấy đang làm đặc vụ ngầm nhưng không có vai trò gì. Sau đó, anh ấy đã khiến bà nội tức giận đến chết và từ bỏ tình yêu của mình. Điều sốc nhất là lần cuối cùng Âu Tiểu Kiện xuất hiện là sau khi bị gài bẫy lừa tiền phá rỡ của người dân ở phố Mayang. Anh ta đã bị một nhóm người đến gặp anh ta, đưa anh ta đi không được tiết lộ trong vở kịch. Ai chỉ biến mất một cách khó hiểu, và vài năm sau người ta trực tiếp nói rằng anh ta đã hy sinh, mà không hề đề cập đến việc anh ta chết như thế nào. Vài năm sau, Mã Tiểu Tiểu buông Âu Tiểu Kiện, kết hôn với Y Đông Đông và có một đứa con. Gia đình vẫn nhớ Âu Tiểu Kiện đã chết cùng nhau. Khán giả không thể hiểu được cái kết như vậy. Thứ nhất, câu chuyện không được giải thích rõ ràng chút nào. Thứ hai, sự lựa chọn Y Đông Đông của Mã Tiểu Tiểu đến rất đột ngột và không hề có logic chút nào, có tình cảm đặc biệt nào, và cái kết bất ngờ tiết lộ rằng cô ấy quan tâm đến cây bút do Y Đông Đông tặng, và Y Đông Đông chưa bao giờ chính thức tỏ tình với Mã Tiểu Tiểu từ đầu đến cuối. Đánh giá từ nhân vật đầu tiên của Mã Tiểu Tiểu, cô ấy sẽ không bao giờ chọn Y Đông Đông như thế này. Dường như biên kịch đã ghép hai người lại với nhau chỉ vì một cái kết. Cuối cùng, tôi mong Đàm Tùng Vận không chỉ trở thành học sinh giỏi mà còn thực hiện được ước mơ, trở thành diễn viên của mình càng sớm càng tốt. Bạn nghĩ gì về sự trở lại của Đàm Tùng Vận? Chào mừng bạn để lại ý kiến và tin nhắn.